Trong những ngày đầu của Hồi giáo ở Mecca, những người không tin đã thách thức nhà tiên tri Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam để thực hiện một phép lạ để chứng minh tính tiên tri của mình. Để đáp lại thách thức của họ, nhà tiên tri đã cầu xin Allah một đêm. Theo ý muốn của Allah, một dấu hiệu kỳ diệu đã được trao cho quốc gia. Mặt trăng, quả cầu rực rỡ đó, bị chia thành hai phần riêng biệt. Một phần xuất hiện ở một bên của núi Hira, trong khi phần kia xuất hiện ở phía bên kia. Những người không tin đã nhìn thấy sự kiện kỳ diệu này bằng chính mắt của họ, nhưng đã từ chối sự thật. Sự kiện này được đề cập trong Kinh Quran trong Surah Al-Qamar, giờ đã đến gần, và mặt trăng đã tách thành hai. Và nếu họ nhìn thấy một phép lạ, họ quay lưng lại và nói, đó là phép thuật. Đối với những người tin, sự phân chia của mặt trăng là một phép lạ lớn, một lời nhắc nhở về sức mạnh và ân sủng của Allah. Nó vẫn là một minh chứng cho ngày nay của sức mạnh vĩ đại của Allah và Messenger của Ngài, và tầm quan trọng của đức tin.